Ngày 12 tháng 12 năm 2023, ngày mình nhập viện với một tâm trạng bất an về nỗi lo tài chính, sức khỏe, gia đình. Mình bước lên xe buýt với tâm trạng ngổn ngang suy nghĩ, và thế là hành trình 10 ngày mình nằm viện bắt đầu. Mình được sắp xếp vào một căn phòng 5 giường bệnh. Ở đây chỉ có duy nhất mình là người nước ngoài, còn lại là các bệnh nhân người Hàn lớn tuổi đã bị suy thận. Mình còn ấn tượng các cô y tá phải nói rất to và lặp lại khi nói chuyện với những bệnh nhân này. Mình đã thầm nghĩ, với trình độ tiếng Hàn bập bẹ của mình thì chuỗi những ngày nằm viện sắp tới sẽ là những chuỗi ngày tự kỷ. Ngày mình nhập viện cũng là ngày những trận tuyết đầu mùa rơi khắp lối. Nhìn tuyết rơi mình cảm thấy chông chênh ở độ tuổi 32. Khi mà ở độ tuổi này bạn bè đã có nhà, có xe, con cái ổn định, mình lại phát hiện ra mình bị đa nang buồng trứng và đã trải qua 4 lần kích trứng để hỗ trợ sinh sản tự nhiên không thành công. Mình đã nghĩ tới kế hoạch mình phải làm IVF với một hy vọng lớn, nhưng số phận nghiệt ngã khi hy vọng nhen nhóm cũng là lúc mình nhận được kết quả sinh thiết. Mình mắc bệnh IgA, bệnh do bất thường của hệ miễn dịch cơ thể gây ra, mà theo như bác sĩ chia sẻ chưa có phương pháp điều trị dứt điểm, chỉ có thể ngăn chặn không để bệnh tiến triển nặng và nhanh hơn. Mình cần uống thuốc ức chế hệ miễn dịch và uống nó suốt đời. Nhìn tuyết rơi qua khung cửa và mình hồi ức về lần đầu mình thấy tuyết vào năm ngoái. Nước mắt mình bắt đầu rơi lã chã, cảm xúc mình đã vỡ vụn. Mình òa lên khóc như một đứa trẻ, khóc đến nỗi bà cụ giường kế bên đã chạy qua hỏi mình có chuyện gì. Mình chỉ đáp trả lại bà rằng mình không sao, mình chỉ đang nhớ nhà một xíu thôi. Bà vội vàng quay về, gom mọi sữa, đồ ăn và lẳng lặng bỏ lên bàn cho mình. Khoảnh khắc ấy, trái tim mình như được vỗ về. Mình chợt bừng tỉnh ở một nơi đất khách quê người. Sao tình người nó lại ấm lại đến như vậy? Lúc đó mình lại nhớ về những người chồng của mình. Người có chịu bao nhiêu áp lực trong cuộc sống đi nữa thì anh ấy vẫn luôn coi mình là động lực sống. Mình nhớ tới sự yêu thương, quan tâm, lo lắng của cha mẹ, anh em, bà con, bạn bè, thậm chí là những người mình chỉ mới quen vài tháng. Chính những tình yêu thương đó đã giúp mình bừng tỉnh. Mình gạt nước mắt và định thần suy nghĩ, nếu bây giờ mình tiếp tục khóc lóc và buồn bã chỉ khiến tinh thần mình lao dốc trên chính chiếc giường bệnh này mà thôi. Và sự thật, bệnh tình của mình là điều không thể nào thay đổi. Sau khi đã xốc lại được tinh thần thì mình đã bắt đầu cuộc hành trình khám phá đầy đặc biệt và tuyệt vời tại Bệnh viện Đại học Jeonnam. Bệnh viện Đại học Jeonnam là một trong những bệnh viện thuộc tuyến đầu tại Hàn Quốc. Mình cũng không biết là tại Hàn Quốc tất cả các bệnh viện có phải đều tốt như vậy hay không. Nhưng mà đối với mình thì tại Bệnh viện Đại học Jeonnam, phòng ốc rất là sạch sẽ, gọn gàng, bố trí khoa học, có tủ đựng đồ rất là nhiều ngăn, có mật khẩu nữa nè. Trên giường thì tích hợp bàn, smart TV. Phòng của mình thì không được cho người giám hộ thường trú nên mọi sinh hoạt đều được hỗ trợ một cách tận tình. Về bác sĩ thì sẽ có 2 bác sĩ tư vấn, một bác sĩ là giáo sư và một bác sĩ nội trú thường trực. Hàng ngày bác sĩ sẽ đều vào thăm khám bệnh nhân, hỏi han, tư vấn về tình hình sức khỏe, rất lịch sự, nhẹ nhàng và có tâm. Nói về đội ngũ y tá thì quá là nhẹ nhàng, tận tình. Cứ cách 2 tiếng họ sẽ vào đo huyết áp, lấy máu, nước tiểu, cân nặng, đo nhiệt độ, hỏi han ân cần bệnh nhân đau ở đâu, không thoải mái ở chỗ nào, ăn được bao nhiêu, rồi sẽ đem thuốc cho bạn từng bữa, nhắc bạn uống thuốc, động viên, hỏi han. Bất cứ lúc nào bạn cần, bạn chỉ việc bấm nút và nhân viên y tá sẽ vào ngay lập tức. Thậm chí hàng đêm các bệnh nhân lớn tuổi thường xuyên bị lên những cơn đau đớn và gào thét thì các cô y tá này đã tới an ủi, động viên, xoa bóp và trò chuyện cho đến khi họ ngủ. Ngoài ra, vào buổi sáng thì y tá trưởng sẽ đi thăm từng giường bệnh, động viên, nhắc nhở mọi người uống thuốc đầy đủ. Nói chung là đội ngũ y tá ở đây rất là tuyệt vời, 10 điểm không có nhưng. Về bữa ăn thì một ngày mình sẽ được cung cấp đầy đủ dinh dưỡng với rất là nhiều món, được giữ ấm bằng một chiếc xe đẩy nhìn rất là sạch sẽ và chuyên nghiệp. Nhân viên đem lại tới tận phòng và chúc cho bệnh nhân ăn ngon miệng, và sau khi ăn thì họ sẽ lại dọn và thu khay gọn gàng. Vấn đề vệ sinh cũng được chăm chút rất là kỹ càng. Hàng ngày các cô chú lao công sẽ vào dọn dẹp từng phòng sạch sẽ.
Và phòng mình có 5 người, như vậy là chỉ sử dụng một cái nhà vệ sinh chung, nhưng bệnh viện có bố trí phòng tắm và nhà vệ sinh công cộng nên là không bao giờ bị rơi vào trạng thái kẹt nhà vệ sinh. Về dịch vụ y tế thì rất là chuyên nghiệp, mọi việc kiểm tra đều được nhân viên y tá đẩy thiết bị tới tận giường bệnh, bao gồm test máu, nước tiểu, đo điện tim, huyết áp, đường huyết, vân vân. Trừ những thiết bị cồng kềnh như là chụp X-quang hay MRI thì sẽ có nhân viên y tế phụ trách dẫn bạn tới tận nơi. Ngoài không gian giường bệnh thì mỗi tầng sẽ được bố trí một sảnh chờ cho người thân gặp bệnh nhân. Và các bệnh nhân nếu cảm thấy buồn chán có thể ra khu vực đó để xem TV, trò chuyện, giao lưu. Dọc hành lang cứ khoảng vài trăm mét thì sẽ được bố trí một cái bục của y tá đứng trực. Mọi thứ luôn sẵn sàng bất cứ lúc nào bệnh nhân cần. Và vấn đề cuối cùng là về chi phí. Thì mình đã chuẩn bị tinh thần cho đợt nhập viện này sẽ tốn rất là nhiều tiền, nhưng mình hoàn toàn bất ngờ. Khi mình tham gia bảo hiểm y tế quốc dân tại Hàn Quốc, visa của mình là F3 phụ thuộc chồng nên không tốn một đồng nào đóng bảo hiểm y tế hàng tháng. Nhưng mình đã tới với tư cách là không một đồng tiền cọc khi nhập viện, và khi xuất viện mình chỉ thanh toán tổng cộng hết khoảng 708.000 won, tương đương của khoảng 13 triệu Việt Nam đồng. Đã bao gồm tất cả các chi phí từ phòng ốc, ăn uống, thuốc men, MRI, test máu, test nước tiểu, các thể loại, xuyên suốt trong 10 ngày. Nếu không có bảo hiểm y tế thì mình cần trả hơn 3 triệu won, là tương đương của khoảng 60 triệu Việt Nam đồng. Mình đã trải nghiệm một dịch vụ y tế mà mình cảm nhận đó là một dịch vụ chuyên nghiệp, không có sự phân biệt nào. Sau khi xuất viện, mình còn nhận được một bản khảo sát đánh giá về 10 ngày sử dụng dịch vụ tại bệnh viện. Bản khảo sát chi tiết đến mức mình ngạc nhiên. Họ khảo sát đến thái độ của từng nhân viên vệ sinh, giao đồ ăn, nhân viên y tế, bác sĩ. Thật không khó để giải thích tại sao dịch vụ ở đây lại tốt đến như vậy. Mình thật sự hài lòng và gửi lời cảm ơn đến toàn thể nhân viên của Bệnh viện Đại học Jeonnam. Ngày 22 tháng 12 năm 2023, ngày các chỉ số mình đã ổn định hơn trước. Mặc dù mình vẫn chưa lấy lại được vị giác và đang trải qua những cái cơn đau cổ, vai, gáy, lưng và run bần bật về đêm, nhưng mình cảm thấy thật may mắn và hạnh phúc. Mình cảm thấy chưa bao giờ mình yêu đời và khao khát sống đến thế. Mình tin chắc ở đâu đó ngoài kia cũng có những hoàn cảnh còn khổ sở và đáng thương gấp mình nhiều lần. Các bạn ơi, hãy mạnh mẽ lên, đừng tập trung vào những điều không thể thay đổi, hãy sống thật vui vẻ, lạc quan và kỷ luật bản thân tiến về phía trước nhé. Mình gói gọn tất cả cảm xúc 2023 tại đây vào một ngày cuối năm 31 tháng 12 2023. Chúc mọi người có một năm 2024 phơi phới, tươi mới, tràn đầy sức khỏe, niềm vui và hạnh phúc nhé.